Di Đà Phật, tiểu tăng bất giới, không màng giới luật.
Di Đà Phật, tiểu tăng bất giới, không màng giới luật.
Thiếu Quyền ca ca có tình cảm vô cùng đậm sâu với Quán Quán. Thank you.
Nhưng hữu trung hồn quỷ hữu nghĩa đạo.
Hey,
Thank you.
xanh nước ta, tuyệt tha đua chiếc. Nào mà đến chuyện thế sự phiền đạo ở đời. Thank you.
tôi không kém họ cả. Khách hoàng có muốn đến thử loại rượu này không? Thank you.
I should give you.
Hành xử trong chốn giang hồ.